Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hiện bây giờ ở Na Uy đang là mùa bắp ngọt. Vì vậy Diễm sẽ chia sẻ vài công thức với lại bắp ngọt này. Đầu tiên là món bánh bắp. Cái món bánh bắp này á, Diễm lấy ý tưởng từ cái món bánh bắp ngọt của Thái Lan. Nhưng mà Diễm có pha chế lại đó, làm cho nó đặc sắc hơn. Thì cách làm rất là đơn giản nhưng mà ngon lắm luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bắp này với Diễm nha. Ở đây Diễm có 200g nếp mình vo rửa cho thật là sạch. Cái cách đo bằng cup thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. Mình sẽ cho nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh vào ngập nếp. Lấy thêm một cái chén đó, Diễm sẽ cho vào 50g đậu xanh, mình cũng vo rửa cho thật là sạch nha. Rồi mình cũng cho nước ở nhiệt độ phòng á, vào mình ngâm. Và đậu xanh nếp này á, mình sẽ ngâm cùng cái thời gian với nhau. Thời gian từ khoảng 2 tới 4 tiếng thì Diễm thấy ngâm 3 tiếng là được ha. Sau 3 tiếng á, thì mình đổ nước cho nó thiệt là ráo nha. Đậu xanh và nếp á, mình ngâm đạt là khi mình thấy cái hạt đậu xanh á, nó sẽ căng mọng ra như vậy. Nó chưa có mềm ha, nhưng mà nó sẽ nở gần như gấp rưỡi đó. Hạt nếp á, thì khi mình cầm và mình thấy nó mềm hơn, mình ấn nhẹ thì mình thấy nó bể ra như vậy là được ha. Đậu xanh á, Diễm sẽ mang Diễm đi hấp thì cái lượng nó ít đó, vì vậy mình cho vào một cái chén nhỏ rồi lấy cái nồi nhỏ mình kê cái gì bên dưới và mình hấp thôi. Để nắp lại á, thì mình sẽ nấu cho nước nó sôi lên. Khi mà nước nó sôi á, thì mình sẽ hạ xuống cái lửa trung bình hoặc lửa vừa ha, để giữ cho cái nước nó sôi nhẹ. Và mình hấp trong vòng 20 phút á, thì đậu xanh chín mềm ngon. Trong thời gian này á, mình đi chuẩn bị bắp. Thì với công thức này á, mình cần 2 cái trái bắp. 2 trái này Diễm cân mỗi trái nó khoảng là 350g. Thì á, mình sẽ dùng cái vỏ của cái trái bắp này để mình gói bánh luôn. Mình á, cắt thành một khoanh trên đây nè. Như vậy á, để mình lấy cái vỏ nó ra nó không có bị rách. Thì thường cái vỏ bên ngoài cùng nhất á, mình không có dùng, nó hơi dày với lại nó cũng dễ bị rách đó. Cái này thì Diễm không dùng, Diễm bỏ ha. Mình sẽ lấy những cái vỏ ở bên trong, nó sẽ mềm hơn. Và cái kích thước nó Diễm thấy cũng không có quá lớn, mình gói nó lại dễ. Đó, nó cỡ như vậy. Mình cần khoảng 12 cái vỏ bắp và cái phần dưới á, thường nó rất là dơ. Vì vậy khi mà tách xong á, thì mình mang mình đi rửa cho thật là sạch nha. Nếu mà không có thì mình có thể sử dụng lá chuối hoặc là giấy nến nướng bánh mình gói cũng được. Về bắp á, thì mình sẽ dùng dao bào hoặc là cái dao bén á, để mình gọt. Thì á, mình gọt quan trọng là mình đừng có gọt quá là sát, nó trúng cái cùi bắp á, thì ăn nó bị xơ, nó không có ngon nha. Mình cắt vừa đủ thôi. Khi mà mình thấy cái dao nó chạm vào cái phần cứng thì mình không cắt nữa. 2 trái bắp này á, thì sau khi mà gọt xong á, Diễm cân lại được chính xác là 300g luôn đó. Nếu mà mình không có cân á, thì mình có thể nhắm là 2 cái trái bắp to ha. Để sang một bên, bây giờ mình đi chuẩn bị nếp. Nếp á, thì Diễm sẽ dùng cái cối xay để Diễm xay cho cái hạt nếp nó nhỏ hơn. Như vậy á, giúp cho cái bánh nó kết dính và Diễm thấy ăn nó dẻo, nó ngon hơn. Khi xay á, thì mình cứ ấn, mình nhấp, mình thả, mình đừng có xay liên tục á, thì giống như nếp nó xay không có được đều. Nhấp thả như vậy thì Diễm thấy cái hạt nếp á, nó bể đều hơn. Nếu mà mình không có máy xay á, mình cũng có thể giã ra nha. Quan trọng á, là cái hạt nếp á, nó bể đều. Nó hơi nhuyễn chứ không phải là quá nhuyễn á, như vậy là ngon nè. Nếp sau khi mà mình xay đạt rồi thì mình sẽ cho ra một cái chảo lớn ha. Về bắp á, thì tùy mình thích, mình có thể để nguyên hoặc là mình cho vào trong cái cối xay á, mình xay sơ khoảng chừng 10 tới 15 giây. Thì tí xíu nữa khi mà cái bánh làm xong Diễm sẽ quay 2 cái, một cái là Diễm sẽ xay nhuyễn cái bắp ra như vậy, hoặc là mình để nguyên lúc mà mình gọt đó. Mình cho bắp vào cùng với nếp luôn. Và bây giờ mình thêm đường, thì lượng đường Diễm sẽ cho là 45g. Cũng tùy cái độ ngọt của bắp ấy, thì lượng đường nó có thể chênh lệch từ 10 cho tới 20g. Diễm cho thêm 3g muối giúp cho cái bánh mình nó đậm đà hơn. 80ml nước cốt dừa ha, mình dùng nước cốt dừa loại đặc. Và mình trộn cho nước cốt dừa nè, bắp, nếp, đường, muối nó hòa thiệt là đều với nhau. Thì mình nhìn kỹ mình thấy đường nó chưa có tan đâu. Mình sẽ bắt lên bếp nha, mình để cái lửa lớn nhất. Và mình xào sơ để cho nếp nó dẻo lại thì lúc mà mình gói dễ dàng hơn. Cứ để cái lửa lớn và đảo thiệt là đều tay
Khi mà mình thấy cái hỗn hợp nếp này của mình nó tạo thành khối và dẻo thì lúc này nếp nó có thể chín từ 40 cho tới 50% luôn rồi đó. Khi mà mình thấy nếp nó tróc ra khỏi chảo như vậy thì mình nhắc khỏi bếp. Mình tiếp tục mình đảo sơ tí xíu tránh cho nếp nó bị cháy ở bên dưới. Để ở đây bây giờ mình đi chuẩn bị đậu xanh. Đậu xanh mình hấp chín rồi thì mình cho vào 1/5 muỗng cà phê muối nha. 1 muỗng canh hành phi giúp cho cái nhân đậu xanh này của mình nó thơm hơn. Nghe hơi lạ nhưng mà Diễm thấy cho hành phi như vậy rất là ngon. Mình sẽ trộn cho thật là đều nha, tránh cho cái chỗ nó mặn nó lạc đó. Rồi bây giờ mình sẽ đi gói bánh. Phần vỏ của trái bắp mình đã rửa sạch và mình để cho nó ráo nước rồi nè. Lấy một cái vỏ đó và mình sẽ kéo nó ra cho nó to to tí xíu ha. Và mình múc khoảng 1 tới 1,5 muỗng canh bắp với nếp mình cho vào. Thì cái vỏ bắp nó to hay nhỏ đó, vì vậy dưới cái lượng này thì Diễm làm được từ khoảng 10 cho tới 12 cái nha. Sau khi dàn đều rồi thì mình múc đậu xanh mình cho lên trên, thì khoảng từ 1 cho tới 1,5 muỗng cà phê đậu xanh ha. Mình ém nó xuống tí xíu. Và mình gói lại thôi, rất là dễ. Mình dùng 2 cái ngón cái đó mình tém cho cái phần nếp nó nằm gọn, rồi mình xếp 2 cái cạnh hai bên. Để giữ cho nó cố định hơn thì Diễm sẽ dùng cái cây tăm đó, Diễm xiên vào. Mình không có cũng được ha, nhưng mà lúc mà mình hấp thì nó dễ bị bung ra. Nếu mà cái lá nó cứng quá khó xiên thì mình sẽ đâm 2 cái lỗ trước ha, rồi mình xiên qua thôi, nó sẽ dễ dàng hơn. Đó, mình gói lại như vậy là xong. Gói bằng cái vỏ của trái bắp như vậy giúp cho cái bánh nó sẽ thơm hơn. Gói xong thì mình đi chuẩn bị sẵn một cái nồi nước sôi nha, và mình sẽ mang mình hấp bánh liền. Thời gian để bánh chín là 20 phút. Quan trọng là mình giữ cho cái nước sôi. Thì bếp của Diễm có 9 số, Diễm sẽ để số 6,5 nha. Với công thức này mình cũng có thể sử dụng bắp nếp của Việt Nam nhưng mà lượng đường thì có thể chênh lệch, và thời gian hấp bánh là phải gấp đôi thì bánh nó mới chín dẻo ngon. Bánh này Diễm hấp chính xác là 20 phút. Nhắc khỏi bếp thì mình để cho nó nguội khoảng 10 phút là mình ăn được. Tại nếu mà bây giờ mình ăn liền thì cái bánh Diễm thấy nó còn rất là mềm. Bánh này mình để nguội ăn nó lại ngon hơn. Đây là cái bánh mà Diễm không có xay cái bắp nè, để Diễm mở ra cho mình xem. Bánh này để nguội được 30 phút rồi ha. Đây là cái bánh mà bắp Diễm chỉ gọt ra thôi chứ Diễm không có xay nhuyễn. Vì vậy mình thấy cái hạt bắp nó còn nhìn rất là rõ. Và khi mà mình ăn trúng cái hạt bắp nó giòn giòn cũng rất là ngon. Nhưng mà cái màu thì nó không có được vàng đẹp lắm. Trong khi cái bánh này là cái bắp Diễm cho vào cái cối xay, Diễm xay sơ. Thì bắp nó sẽ hòa đều vào trong nếp, vì vậy làm cho cái bánh nó có cái màu vàng đẹp hơn. Và khi ăn rất là giống với lại bánh tét bắp của Việt Nam. Dưới cách làm này thì bánh để sang ngày vẫn rất là mềm dẻo, không hề bị cứng. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh bắp thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.